Bếp Mỹ Lệ xin chào các bạn. Ngày hôm nay bếp Mỹ Lệ làm cái món đó là da heo chiên giòn. Trước mắt các bạn đó là dĩa da heo đã được luộc chín mềm. Thì trong quá trình luộc thì các bạn để trái tắc nè, tầm khoảng 2 trái và một tí muối. Luộc xong rồi các bạn là rửa lại với nước lạnh để cho nó ráo. Thì sau khi mà ráo xong rồi mình mang lên thớt hoặc là một cái mặt phẳng nào đó cho nó sạch sẽ thì các bạn sẽ đâm như thế này, là đâm trên da nè. Đó thì mẹ mình là dùng dao đâm vậy đó, thì khi mà mình chiên á nó sẽ dễ tiếp xúc hết tất cả các những cái bề mặt của da và kể cả những cái khoảng sâu bên trong da, thì nó dễ giòn, nó dễ phồng lên. Khi mà mình đâm xong rồi á, chắc sắc mỏng lại mẹ, nhỏ lại chứ không phải mỏng, nhỏ lại khi nó nở ra nó có bự, ăn nó dễ. Các bạn có thể sắc nhỏ ha, tại vì khi sắc to á thì các bạn chiên á nó phồng lên rất là lớn, mà phồng lên lớn mình cắn á, thì nó sẽ dễ chạm vào cái nuốt, ăn hơi khó. Thì đó là mình nói thêm thôi, còn cái là tùy gia đình mình thích ăn to ăn nhỏ là mình cắt tùy mình. Nhưng mà mình thấy cái miếng như thế này là to, đối với mình sắc phân nửa. Thì khi mà sắc xong á, bạn để lên cái mâm như thế này và mình đem ra nắng mình phơi. Thì theo mình những cái nắng của tháng 3 như thế này á, là các bạn nên phơi tầm 3 nắng. Thông thường mình tận dụng chỉ nắng ban ngày cho tới 2 giờ chiều, 2 giờ cho đến 3 giờ chiều, thì 4-5 giờ là còn nắng nó dịu rồi. Với lại nó bị mình cái khu vực của mình là do là nhà cũng không, nhà với cây cũng nhiều nên nó bị che bớt, thành ra tầm khoảng 3 giờ là mình đem vô. Nên là 3 nắng như vậy là 3 ngày, thì ngày thứ 3 là bạn chiên được rồi. Chiên mấy cái khi chiên cuối cùng mới là ý vì nặng chanh với hạnh. Khi mà trước khi như thế này ha, khi nó khô lại, các bạn nhìn thấy nó khô lại và nó vàng lên, thì khi nào mà mình phơi xong và cái khâu mà chuẩn bị mà chiên á, mình sẽ quay lại tiếp cho các bạn coi. Nhưng mà cái da này, trước khi bạn muốn chiên, bạn phơi xong 3 nắng rồi, trước khi muốn chiên thì mình sẽ vắt tắc nè, tầm khoảng 2 trái ha, 2 trái tắc và một ít muối, ít thôi nha các bạn. Rồi mình trộn đều nó lên, phơi nắng cái nè, rồi mình phơi nắng một lần nữa. Phơi tầm khoảng bao nhiêu lâu nữa? Phơi nó khô, mặt nó khô hết cái nước tắc thôi. Phơi cho nó khô, nó bay hết cái nước để mà nó ráo á, là mình đi chiên thôi, chứ không cần phải đợi 1 ngày 2 ngày gì hết. Còn cái này vô để dành mà mình chiên sau này mình chiên cũng được, không sao chứ. Thì để đợi khô rồi mình đem lên chiên, hoặc mình cứ cất để dành khi nào mình cần mình chiên tiếp. Thì món này là các bạn sẽ tốn dầu nhiều, nhưng mà món này gia đình mình rất là thích ha, và đặc biệt là những cái cháu nhỏ cũng vẫn ăn rồi vẫn được, bởi vì nó giòn như bánh phồng tôm vậy. Rồi đây là những chia sẻ trong cái cách làm món da heo chiên giòn. Còn nữa, sau khi mà chiên xong á, các bạn muốn ăn không cũng được, nhưng mà nó chưa có ngon, bởi vì lúc đó nó chỉ có là da heo chiên giòn thôi, nó chưa có vị mặn ngọt gì hết. Thì nếu mà các bạn muốn mà cho nó đậm đà thì thông thường ai cũng làm, đó là mình sẽ sên riêng nước mắm đường